Đối thoại. Đối thoại. Biên tập viên Thúy Ngọc xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đối thoại trên kênh Thời sự VV1 của Đài Tiếng nói Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, năm 2017 có thể coi là dấu mốc quan trọng cho sự phát triển của điện mặt trời tại Việt Nam khi chính phủ bắt đầu có nhiều chính sách quan trọng khuyến khích đầu tư cho năng lượng tái tạo, trong đó có năng lượng mặt trời. Nhưng chỉ sau hơn 3 năm thì tổng công suất lắp đặt của điện mặt trời tại Việt Nam đã phát triển nhảy vọt, vươn lên hàng thứ 2 ở Đông Nam Á chỉ sau Thái Lan. Với tổng công suất đến cuối năm 2020 là hơn 16 GW, điện mặt trời đang đóng góp nguồn điện đáng kể cho hệ thống điện quốc gia, phù hợp với xu thế phát triển của ngành năng lượng thế giới là gia tăng tỷ lệ năng lượng tái tạo trong tổng công suất điện của cả nước. Dù vậy thì sự phát triển quá nhanh của điện mặt trời cũng đang gây ra những hệ lụy, cho thấy cái vai trò quan trọng của hoạch định chính sách trong lĩnh vực này. Và kể từ tháng 12 năm 2018 thì Liên minh châu Âu đã triển khai chương trình hỗ trợ chính sách ngành năng lượng nhằm tăng cường sự tiếp cận năng lượng bền vững tại các khu vực nông thôn, miền núi và hải đảo của Việt Nam, trong đó có hỗ trợ chính sách phát triển điện mặt trời. Những vấn đề đặt ra trong phát triển điện mặt trời của Việt Nam đã được nhìn nhận khá rõ khi Liên minh châu Âu thực hiện dự án này, và những vấn đề đó sẽ được phân tích trong chương trình đối thoại hôm nay. Và tôi xin giới thiệu các vị khách mời tham gia chương trình. Ông Jesus Laviña, Phó trưởng Ban Hợp tác Phát triển Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam. Xin chào quý thính giả. Xin cảm ơn đã mời chúng tôi có mặt tại buổi phát thanh ngày hôm nay. Tôi là Jesus Laviña, tham tán Phó trưởng Ban Hợp tác Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam. Vâng, và vị khách mời thứ hai tham gia chương trình là bà Vũ Chi Mai, trưởng hợp phần năng lượng tái tạo, dự án hỗ trợ kỹ thuật ngành năng lượng Việt Nam, EU, gọi tắt là EVEF. Vâng, xin chào quý thính giả. Xin cảm ơn các vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình hôm nay của chúng tôi. Điện mặt trời tại Việt Nam đã có bước phát triển đột phá trong 3 năm trở lại đây. Dù vậy, sự phát triển quá nóng cũng đã bộc lộ một số bất cập. Vậy làm thế nào để phát triển lĩnh vực điện mặt trời một cách bền vững, trở thành nguồn bổ sung hiệu quả cho hệ thống điện quốc gia? Chương trình đối thoại đang phát sóng trên kênh Thời sự VV1 với góc nhìn của các chuyên gia về phát triển năng lượng tái tạo sẽ phân tích cụ thể vấn đề này. Thưa quý vị và các bạn, thưa các vị khách mời, với việc đạt tới công suất lắp đặt hơn 16 GW vào cuối năm 2020, thì tốc độ phát triển điện mặt trời của Việt Nam được xếp vào hàng nhanh nhất trong khu vực Đông Nam Á. Thưa ông Jesus Laviña, vậy thì ông đánh giá như thế nào về cái sự tăng trưởng này ạ? This rapid solar power development demonstrates that Vietnam có thể thấy rằng là năng lượng tái tạo cũng như là điện mặt trời tăng trưởng nhanh chóng trong những năm gần đây. Điều này cho thấy cam kết rõ ràng và mạnh mẽ của Việt Nam trong quá trình chuyển giao năng lượng và cũng là một xu hướng trên toàn cầu, cũng như là trong nỗ lực ngừng sử dụng năng lượng từ nhiên liệu hóa thạch. Chúng ta đã biết Việt Nam có tiềm năng rất lớn về phát triển năng lượng tái tạo. Bằng chứng cho thấy là công nghệ về năng lượng tái tạo đã rất phát triển trong 2 năm trở lại đây. Có rất nhiều nhà đầu tư và các nhà phát triển dự án đã đầu tư vào phát triển năng lượng điện tái tạo, và chúng ta có thể thấy là công tác quản lý cũng như là vận hành các trang trại mặt trời lớn cũng đã được phát triển. Điện mặt trời và điện mặt trời mái nhà có thể nói là một xu hướng phát triển mạnh mẽ trong thời gian qua trên toàn thế giới, và bên cạnh những dự án có quy mô lớn, thậm chí là siêu lớn, thì những dự án như thế này cũng có nhiều lợi thế. Ví dụ các hệ thống điện mặt trời mái nhà sạch phân tán được lắp đặt gần với các hộ gia đình. Hơn nữa, đây là một trong số ít dạng phát triển năng lượng tái tạo có thể huy động được nguồn lực to lớn và tại chỗ từ cộng đồng. Mỗi hộ dân đều có thể trở thành một nhà đầu tư năng lượng tái tạo cho chính ngôi nhà của mình. Bên cạnh những lợi ích về mặt kinh tế rất rõ rệt, thì việc khuyến khích cộng đồng tham gia phát triển năng lượng tái tạo thông qua điện mặt trời mái nhà là một cách rất tốt để nâng cao hiểu biết và nhận thức của cộng đồng về quá trình chuyển dịch năng lượng tất yếu đang diễn ra ngày nay. Đặc biệt là khi Việt Nam và rất nhiều nước trên thế giới đều đang phải thích ứng với tình trạng biến đổi khí hậu diễn ra nhanh chóng. Điều này chứng tỏ Việt Nam đã sẵn sàng tăng tốc cho quá trình chuyển dịch năng lượng của mình. Và nguồn lực trong nước của chúng ta hiện tại cũng đang rất dồi dào. Đối với Liên minh châu Âu, chúng tôi cũng sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm với Việt Nam. Ví dụ như là trong năm vừa qua, chúng ta thấy rằng là Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN đã phải đối mặt với rất nhiều thách thức liên quan đến việc dư thừa sản lượng điện từ năng lượng tái tạo, đặc biệt là năng lượng mặt trời.
Và chính vì vậy, bài toán đặt ra là làm thế nào để quá trình quy hoạch nguồn điện của chúng ta phải diễn ra một cách hiệu quả và mạnh mẽ. Quá trình quản lý lưới điện cũng phải diễn ra hiệu quả hơn. Đặc biệt là chúng ta cũng cần phải cân nhắc giải pháp tích hợp lưới điện thông minh và quá trình quản lý hệ thống lưới điện. Đối với Liên minh châu Âu, chúng tôi sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm của mình có trong quá trình áp dụng và chuyển dịch sang năng lượng tái tạo. Một lần nữa, cần phải khẳng định rằng là quá trình chuyển dịch năng lượng là một quá trình diễn ra trong dài hạn. Những thành công trước mắt sẽ là một yếu tố để đảm bảo cho chuyển dịch năng lượng một cách bền vững. Vâng ạ, vậy xin hỏi bà Vũ Chi Mai ạ, là người có thời gian làm việc khá lâu trong các cái dự án phát triển năng lượng tại Việt Nam thì theo bà, những cái yếu tố nào đã giúp cho lĩnh vực điện mặt trời ở Việt Nam có được sự phát triển ngoạn mục như vậy ạ? Vâng, cảm ơn chị Ngọc. Thực ra là chúng ta có thể rất là thấy một sự phát triển vượt bậc của Việt Nam. Cụ thể là cái tổng công suất lắp đặt mới cho năm 2020 của điện mặt trời Việt Nam đạt thứ 5 trên toàn cầu. Nó thậm chí vượt cả Đức. Và cái tổng mức chi phí cho điện mặt trời năm 2020 tại Việt Nam trên toàn cầu là đứng thứ 8. Một sự phát triển mà không ai có thể lường được, và chúng ta hoàn toàn thấy có thể có những cái 5 yếu tố quan trọng cho cái việc phát triển này. Thứ nhất, đấy là như anh Jesus Lavigna cũng có nói, đấy là cam kết của chính phủ Việt Nam về định hướng phát triển năng lượng xanh và sạch. Chúng ta cũng nhìn thấy rõ trong nghị quyết 55 của chính phủ về định hướng phát triển năng lượng Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn 2045, thì thấy là cái Việt Nam kỳ vọng cái mức tiêu thụ năng lượng sơ cấp riêng cho năng lượng tái tạo, trong đó có điện mặt trời là 25% đến 2030 và từ 25 đến 35% cho đến 2045. Một cái cam kết khá là, hoặc là một cái tham vọng được đánh giá rất là cao trên thị trường thế giới, trên trường thế giới. Cái yếu tố thứ hai dẫn dắt cái thị trường phát triển, đấy là cơ chế mua giá điện mặt trời được ra đời lần đầu tiên vào tháng 11 năm 2017 và sau đó nó được chỉnh sửa vào 2020, và cái cơ chế khuyến khích này là cái động lực thúc đẩy trực tiếp đến các nhà đầu tư. Cái yếu tố thứ ba dẫn dắt đó là cái bối cảnh ngành điện Việt Nam nói chung thì đang gặp rất nhiều thách thức, bởi vì chúng ta cũng biết là có rất nhiều các dự án điện truyền thống, dự án trọng điểm đã bị vào muộn bởi vì họ không tìm được nguồn vốn, đặc biệt là với các dự án điện than. Chính vì vậy, nhìn thấy cái nguy cơ ngành điện bị thiếu hụt, nhìn thấy nguy cơ có thể ảnh hưởng đến nền kinh tế nếu như an ninh năng lượng bị đe dọa, thì chính phủ Việt Nam đã thúc đẩy rất nhiều cái việc phát triển năng lượng mặt trời, năng lượng tại chỗ và góp phần để đảm bảo an ninh năng lượng. Cái yếu tố thứ tư đấy là giá công nghệ của điện mặt trời đã giảm kỷ lục trong vòng 10 năm vừa rồi, nó giảm đến 81%, khiến cho cái giá thành sản xuất điện cũng giảm theo. Và tiếp theo nữa là cái mức huy động vốn rất nhanh vào cái thị trường này. Bởi vì sao? Bởi vì cái giá công nghệ rẻ, mọi người đều nhìn thấy cái tầm quan trọng của điện mặt trời và nhìn thấy cái lợi thế mà điện mặt trời có. Và thay vì đầu tư vào những ngành khác thì họ đã đầu tư vào cái ngành chiến lược này. Và rất nhiều người cũng nhìn thấy cái bài toán kinh doanh của mình ở trong đó. Vâng, bà Chi Mai có vừa nhắc đến một cái yếu tố đó là điện mặt trời phát triển rất là nhanh trong cái bối cảnh ngành điện Việt Nam gặp khá là nhiều thách thức. Vậy thì bà có thể phân tích cụ thể hơn là vậy thì cái sự phát triển của điện mặt trời trong thời gian qua đấy thì nó có ý nghĩa như thế nào đối với ngành năng lượng của Việt Nam nói chung và ngành điện nói riêng ạ? Vâng, như tôi có chia sẻ ở trên, một trong những cái yếu tố thúc đẩy phát triển điện mặt trời hoặc là năng lượng tái tạo đấy là góp phần đảm bảo cái an ninh năng lượng. Trong thời gian vừa rồi, cái năng lượng tái tạo hay là điện mặt trời nó không phụ thuộc vào bên cung cấp năng lượng, không cần phải đàm phán cái giá nguyên liệu đầu vào, không phụ thuộc vào cái nước thứ ba. Đấy là một yếu tố rất quan trọng trong một nền kinh tế. Đồng thời, năng lượng tái tạo không phát thải khí nhà kính hoặc là phát thải rất ít khí nhà kính. Đấy là cái xu hướng chung và cái cam kết của thế giới cũng như là trong câu chuyện chuyển dịch năng lượng. Phát triển điện mặt trời và đặc biệt là phát triển điện mặt trời tại chỗ thì giúp giảm thiểu gánh nặng lên cái hệ thống lưới truyền tải, đòi hỏi một cái lượng đầu tư khá lớn cũng như là thời gian khá lớn để phát triển.
tiếp theo đó thì cũng giống như những cái ngành khác, khi mà một ngành công nghệ hoặc là một ngành công nghiệp được phát triển thì nó sẽ tạo ra công ăn việc làm và tạo ra những cái chuỗi giá trị tiếp theo trong cả cái ngành đó. Ví dụ như là với theo đánh giá của Hiệp hội Điện Mặt trời châu Âu thì với mỗi 1 tỷ kWh điện hoặc là số điện được tạo ra thì có thể tạo ra được 1.100 công ăn việc làm cho một vòng đời dự án là 20 đến 25 năm. Và với cái tốc độ phát triển của Việt Nam gần 20 gigawatt thì tưởng tượng và cái nhân công của Việt Nam còn được tận dụng hơn, cao hơn. Vì vậy nó tạo ra một cái chuỗi giá trị và một cái chuỗi cung ứng việc làm rất là lớn, và đấy là những cái yếu tố mà rất là lợi thế của điện mặt trời nói riêng và năng lượng tái tạo nói chung đối với phát triển kinh tế cũng như là đối với phát triển ngành điện của Việt Nam. Dạ vâng, như bà Chi Mai phân tích thì có thể thấy là điện mặt trời đang khẳng định cái vai trò trong đời sống, giúp tiết kiệm chi phí cho người tiêu dùng và góp phần đảm bảo an ninh năng lượng ở mỗi quốc gia. Có lẽ vì vậy mà chúng ta thấy là phát triển điện mặt trời, năng lượng tái tạo được nhiều quốc gia trên thế giới rất là quan tâm. Trung Quốc hiện được xem là quốc gia có khả năng sản xuất điện mặt trời lớn nhất trên thế giới, với khả năng sản xuất lên đến 1.330 gigawatt mỗi năm. Đây cũng là quốc gia đầu tiên lắp đặt hơn 100 gigawatt công suất năng lượng mặt trời, tương đương với lượng điện được sản xuất từ 75 nhà máy năng lượng hạt nhân. Có được sự phát triển vượt bậc này là do ngay từ năm 2006, Trung Quốc đã ban hành luật năng lượng tái tạo, đặt nền móng cho cuộc cách mạng năng lượng sạch. Mỹ hiện là quốc gia dẫn đầu về năng lượng tái tạo, trong đó năng lượng mặt trời cũng được quan tâm phát triển từ khá sớm. Từ năm 1982, tại bang California đã xây dựng nhà máy điện mặt trời có công suất 1 MW đầu tiên trên thế giới. Để đẩy mạnh triển khai thực hiện các dự án về năng lượng tái tạo nói chung và năng lượng điện mặt trời nói riêng, Mỹ đã đề ra chính sách năng lượng sạch lâu dài, tăng cường đầu tư cho nghiên cứu và phát triển lĩnh vực này. Nhật Bản với lợi thế về khoa học công nghệ thuộc hàng phát triển nhất thế giới cũng đã sớm nhận thức vai trò và tầm quan trọng của nguồn năng lượng sạch đối với phát triển kinh tế xã hội. Ngay từ năm 2008, chính phủ Nhật Bản đã thực hiện chính sách hỗ trợ cho vay mua nhà sử dụng năng lượng tái tạo. Trong đó, những gia đình cải tạo nhà chuyển sang sử dụng năng lượng mặt trời được vay số tiền tối đa gần 5.000 đô la Mỹ. Ngoài ra, chính phủ Nhật Bản còn mua điện sản xuất từ năng lượng mặt trời với giá cao hơn thị trường. Trong những năm gần đây, Nhật Bản đã và đang phát triển các nhà máy điện mặt trời nổi hàng đầu thế giới. Tại khu vực ASEAN, hiện nay Thái Lan được đánh giá là quốc gia dẫn đầu khu vực trong sử dụng điện mặt trời. Năm 2016, Thái Lan là nước đầu tiên áp dụng biểu giá FIT, tức là trợ giá cho năng lượng tái tạo. Trong đó, các dự án năng lượng mặt trời nhận được trợ giá cao nhất. Để khuyến khích phát triển điện mặt trời ở các dự án nhỏ, Thái Lan cũng đã đưa ra các mức hỗ trợ FIT cao nhất cho các nhà sản xuất nhỏ, như là các dự án quy mô nhỏ trên mái nhà. Singapore cũng là quốc gia phát triển mạnh về điện mặt trời ở khu vực. Năm 2016, Singapore đã công bố tài trợ hơn 700 triệu đô la Mỹ cho các hoạt động nghiên cứu và phát triển ở khu vực công trong 5 năm nhằm tìm ra giải pháp cho phát triển bền vững đô thị. Hiện Singapore đang thử nghiệm xây dựng các nhà máy năng lượng mặt trời trong đô thị và các trạm điện mặt trời nổi trên các hồ chứa. Để thúc đẩy các dự án điện mặt trời, Singapore cung cấp các mức thuế cạnh tranh và ưu tiên phát triển thị trường buôn bán điện cạnh tranh. Theo đó, tất cả người tiêu dùng, trong đó có các hộ gia đình, sẽ có quyền lựa chọn nhà cung cấp điện cho mình. Thưa các vị khách mời, như thông tin chúng ta vừa theo dõi thì các quốc gia trên thế giới đã đưa ra nhiều chính sách hiệu quả để mà thúc đẩy cái sự phát triển của năng lượng tái tạo, trong đó có điện mặt trời. Và nhìn lại thời gian phát triển điện mặt trời tại Việt Nam thời gian qua thì cũng khá là trùng hợp với cái thời điểm mà Liên minh châu Âu triển khai cái hỗ trợ cho Việt Nam trong lĩnh vực năng lượng. Vậy thưa ông Jesus Lavigna, chương trình của Liên minh châu Âu thì hỗ trợ thế nào đến phát triển điện mặt trời của Việt Nam ạ? Well, sustainable energy is one of the two focal areas of cooperation between the European Union and Vietnam. Phát triển năng lượng bền vững chính là một trong hai trụ cột mà Liên minh châu Âu tập trung hỗ trợ cho Việt Nam. Về việc đầu tư mà chúng tôi đã hỗ trợ cho phía Việt Nam trong ngành năng lượng, thì chúng tôi đã đầu tư 108 triệu euro kể từ năm 2018 và chúng tôi cũng đã thực hiện các dự án hỗ trợ kỹ thuật cho ngành năng lượng, cụ thể là qua việc phối hợp với Bộ Công Thương để thực hiện những dự án này. Và những thành tựu mà chúng ta có thể thấy rõ nhất, đầu tiên có thể kể đến đó là việc thông qua cơ chế giá FIT.
Đây là cơ chế giá điện hỗ trợ đối với điện mặt trời. Và thứ hai là những phương pháp hỗ trợ phát triển công tác quản lý đối với các dự án điện mặt trời. Vào tháng 7 năm 2020, Bộ Công Thương đã cho ra mắt chương trình thúc đẩy phát triển điện mặt trời mái nhà tại Việt Nam. Đến cuối năm 2020, Việt Nam đã lắp đặt được hơn 100.000 hệ thống điện mặt trời mái nhà với tổng công suất gần 10.000 MW. Đó cũng là những thành tựu và những mục tiêu rất lớn mà Việt Nam đang cố gắng đạt được. Ngoài ra, chúng tôi còn hỗ trợ thông qua các dự án để phía Việt Nam có thể ra mắt những cuốn sổ tay và những tài liệu hướng dẫn liên quan đến việc đầu tư vào điện mặt trời mái nhà. Ví dụ như là năm 2020, chúng tôi đã phối hợp với các nhà phát triển dự án để xuất bản cuốn sổ tay hướng dẫn đầu tư điện mặt trời mái nhà trong ngành thương mại và công nghiệp. All in all, we are trying to build the capacities in the ministry in order to promote these technologies. Vâng ạ. Vậy xin được hỏi bà Chi Mai ạ, bà có thể chia sẻ một số cái nội dung đáng chú ý nhất mà các đối tác tham gia dự án hỗ trợ kỹ thuật ngành năng lượng Việt Nam EU, gọi tắt là EVEF, đã hỗ trợ Việt Nam phát triển điện mặt trời thời gian qua được không ạ? Vâng, xin cảm ơn. EVEF thì là một cái dự án rất là tham vọng. Nó không chỉ phủ các vấn đề về năng lượng tái tạo và điện mặt trời nói riêng, mà còn có cả hiệu quả năng lượng tiếp cận điện nông thôn, xây dựng hệ thống thông tin năng lượng. Và chính vì vậy, trong cái khuôn khổ của dự án thì chúng tôi không có thực sự nhiều đóng góp đến cái phát triển ngành. Tuy nhiên, một trong những cái yếu tố mà dẫn dắt như tôi đã nói, đấy là dự án đã hỗ trợ để xây dựng cái cơ chế FEED, cơ chế mua bán điện. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng có chúng tôi có xuất bản 3 cái cuốn hướng dẫn tiêu chuẩn kỹ thuật cho các dự án điện mặt trời. Cái này là theo tiêu chuẩn IEC. Tiếp theo thì chúng tôi cũng nhìn thấy là với cái tốc độ phát triển điện mặt trời rất là nhanh trong thời gian vừa rồi thì chắc chắn sẽ có những cái vấn đề về kỹ thuật khi mà dự án phát triển nhanh không lường hết trước được. Và chúng tôi đang xây dựng cái cuốn sổ tay hướng dẫn giảm thiểu rủi ro về mặt kỹ thuật cho các dự án, và hy vọng là sẽ hỗ trợ các dự án trong cái quá trình vận hành của mình có thể có những cái cách tiếp cận hợp lý để giảm thiểu những cái lỗi kỹ thuật đã xảy ra. Bên cạnh đó thì cái việc hỗ trợ trong tiếp cận điện năng, cái chủ đề mà Việt Nam đã làm rất tốt trong thời gian vừa rồi, còn 0,2% số hộ còn lại cần phải được tiếp cận điện năng. Và với cái tiềm năng điện mặt trời mái nhà rất là lớn ở Việt Nam thì dự án cũng đã hỗ trợ để xây dựng một cái sổ tay hướng dẫn đánh giá những cái dự án tiềm năng không nối lưới ở Việt Nam như thế nào. Thì đấy là những cái hoạt động chính. Vâng, thưa các vị khách mời, trong quá trình thực hiện cái chương trình này thì chúng tôi cũng nhận được rất là nhiều ý kiến của thính giả gọi về, và họ cũng có những cái thắc mắc, cái băn khoăn muốn các vị khách mời được giải đáp, và chúng tôi xin mời một ý kiến của thính giả. Nhà tôi thì ở Ứng Hòa, nếu mà bây giờ tôi muốn lắp điện mặt trời thì ở đây có phù hợp để làm điện mặt trời hay không? Nếu lắp thì tôi có thể tư vấn đơn vị nào lắp cho hợp lý. Vâng, câu hỏi này có lẽ của vị thính giả ở Ứng Hòa, có lẽ ở khu vực cũng sát Hà Nội đấy ạ. Với cái có lẽ là thính giả muốn thắc mắc là với cái thời tiết như ở miền Bắc như thế này, nghĩa là nó có cả mùa hè và mùa đông, có những mùa không có ánh nắng mặt trời, thì họ có thể thích hợp để lắp điện mặt trời ở mái nhà không? Thì câu hỏi này có lẽ xin mời bà Chi Mai giải đáp cho thính giả. Vâng, lúc nãy tôi có quên không nhắc đến dự án cũng đã hỗ trợ EVN để xây dựng một cái EVN Solar Platform. Trên cái trang web đó thì những cái người mà mong muốn được đầu tư sẽ tìm một cái blog, và sau đó họ sẽ ấn địa chỉ của mình vào, họ sẽ hoàn thiện một số cái thông tin cần đến, ví dụ như là hộ gia đình có mấy người, cái số lượng điện mà họ đang tiêu thụ hiện nay là bao nhiêu, nhà hướng nào, vân vân, và sau đó thì cái bảng tính tự động đấy sẽ đưa ra được là nếu thế thì nên lắp đặt một cái hệ thống như thế nào, bao nhiêu công suất, và họ cũng sẽ đưa ra được những cái nhà cung cấp thiết bị ở gần đó. Và đấy là một cái công cụ rất tốt cho các cái hộ gia đình có thể sử dụng. Tôi xin nhắc lại là EVN Solar Platform. Vâng, nghĩa là trên cái nền tảng này thì cung cấp khá là đầy đủ những cái tư vấn về mặt kỹ thuật đối với những cái người mà muốn lắp đặt một cái hệ thống điện mặt trời, đúng không ạ? Vâng ạ, xin cảm ơn bà Chi Mai. Thưa quý vị và các bạn, với những cái chính sách của chính phủ và cộng với sự hỗ trợ của các đối tác quốc tế thì lĩnh vực điện mặt trời ở Việt Nam đã phát triển rất là nhanh trong khoảng 5 năm qua. Thế nhưng từ cuối năm 2020 trở lại đây thì chúng ta lại thấy là các cơ quan chức năng liên tục nhắc lại cái khuyến cáo về việc là tiết giảm trong đầu tư xây dựng điện mặt trời, và yêu cầu các nhà máy điện mặt trời giảm phát lên hệ thống, và thậm chí có trường hợp mà nhiều người dân lo ngại về một cái lý do kỹ thuật gì đấy mà họ lại phát lên thì còn bị tính tiền thêm. Và chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự sau đây tại Gia Lai.
Ông Võ Ngọc Quý, Giám đốc Công ty Điện lực Gia Lai thừa nhận, ngành điện đã dự đoán được tình trạng thừa nguồn ngay trong năm 2020 khi thực hiện thỏa thuận đấu nối với doanh nghiệp. Vì vậy, 70 trong tổng số 463 nhà đầu tư thỏa thuận đấu nối dự án điện áp mái trang trại vào cuối năm 2020 đều phải ký thêm thỏa thuận phụ về việc đồng ý bị cắt điện nếu có quá tải như một điều kiện để được ngành điện cho đấu nối và ký hợp đồng mua bán. Trong đó, có 35 đơn vị bị yêu cầu lắp thêm thiết bị để điện lực thực hiện đóng cắt điện từ xa trong trường hợp khẩn cấp. Thực tế hiện nay, tổng công suất của các dự án điện mặt trời áp mái tại Gia Lai là hơn 603 MWp, cao gấp đôi so với nhu cầu phụ tải điện của địa phương là 300 MWp. Điều này cộng thêm việc tính toán tăng trưởng phụ tải khoảng 10% một năm của ngành điện, sai lệch so với thực tế, khiến tình trạng nguồn cung điện đã thừa nay còn thừa hơn. Tại thời điểm đấu nối là theo tính toán ngành điện là lưới điện đủ giải tỏa công suất của chủ đầu tư đó. Tuy nhiên là cái khách quan là cái việc do ảnh hưởng Covid cho nên cái tốc độ tăng trưởng phụ tải nó không như tính toán, khoảng 9 đến 10% năm, nó tăng trưởng chỉ có 1 đến 2% thôi. Thì như vậy nó còn khoảng gần 7-8% là nó không xài hết nên lại tiếp tục đẩy lên lưới, thừa nguồn và quá tải cục bộ lưới điện. Nhóm 1 là đã nằm trong tính toán là khả năng sẽ thừa rồi, thì họ vẫn cam kết thì họ vẫn phải chịu. Cái đó gọi là một trong những rủi ro về đầu tư thì nhà đầu tư cũng vẫn phải chia sẻ với ngành điện thôi. Bà Trần Thị Diễm, chủ của hệ thống điện mặt trời áp mái trang trại, công suất 1 MWp ở xã Chư Hậu, huyện Yagrai, tỉnh Gia Lai cho biết, từ tháng 1 năm 2021 tới nay, trung bình mỗi tuần, hệ thống điện của bà bị cắt giảm một ngày, gây thất thu khoảng 50 triệu đồng một tháng. Bà Diễm cho biết, để đầu tư được hệ thống điện này, bà phải bỏ số vốn là 15 tỷ đồng, trong đó vay ngân hàng 10 tỷ đồng. Theo tính toán ban đầu, nếu hệ thống chạy hết công suất thì sau 7 năm sẽ thu hồi vốn. Tuy nhiên, tình trạng cắt sa thải thường xuyên của điện lực hiện nay đang khiến kế hoạch kinh doanh của bà bị đảo lộn. Tôi thấy là nó sẽ gây là lãng phí cái nguồn điện và ảnh hưởng đến cái lợi ích của doanh nghiệp. Hiện tại thì theo cái lịch điều độ của điện lực thì trung bình là khoảng từ 4 đến 6 ngày trên một tháng, thì nó sẽ ảnh hưởng đến tổng cái doanh thu trên tháng của chúng tôi thì tầm mấy chục triệu đó. Thì nó sẽ làm chậm cái tiến độ thanh toán ngân hàng. Về lâu dài thì chúng tôi sẽ bị động về các cái nguồn tài chính. Thực tế hiện nay, hầu hết 463 hệ thống điện mặt trời áp mái trang trại tại Gia Lai đều bị cắt sa thải điện theo hai dạng là khẩn cấp và theo kế hoạch được báo trước. Theo đó, những đơn vị đã được yêu cầu lắp thiết bị đóng cắt từ xa sẽ bị cắt khẩn cấp bất kỳ lúc nào thừa nguồn và quá tải cục bộ. Còn những hệ thống điện khác sẽ bị cắt từ 4 đến 10 ngày trong một tháng. Điều đáng nói thêm là việc cắt sa thải thường xuyên diễn ra vào ban ngày, thời điểm bức xạ mặt trời cao nhất cũng là lúc các hệ thống này cho lượng điện năng suất nhất. Chủ của một trang trại đầu tư 15 tỷ đồng làm gần 1 MWp điện năng lượng mặt trời áp mái tại huyện Yagrai, dù không ký thỏa thuận cắt sa thải nhưng vẫn bị thường xuyên cắt điện, cho biết. Cứ bình quân một ngày cắt giảm điện thì mất đi là tương đương một cái doanh số là 8 triệu. Cái thời gian thu hồi vốn bị kéo dài đó. Nhưng mình nói rõ rằng ở góc độ là quan hệ mua bán với nhau trong cam kết thì đây là một sự không công bằng. Vì nhà đầu tư ban đầu từ một người chủ động đầu tư và tính được bài toán lợi ích của mình, thì bây giờ trở thành là có những người không thể chủ động được, sản xuất ra chừng đó điện. Nhưng tôi không biết được là tôi sẽ bán được bao nhiêu. Thì rõ ràng mọi bài toán nó trở nên là mờ mịt hết. Ông Phạm Văn Binh, Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Gia Lai cho biết, địa phương có bức xạ nhiệt lớn và có hạ tầng truyền tải điện phù hợp để phát triển điện mặt trời. Tuy nhiên, phải tới khi có chủ trương khuyến khích tại quyết định số 13 năm 2020 thì các nhà đầu tư mới hưởng ứng mạnh mẽ. Trong năm 2020, từ nguồn vốn hàng nghìn tỷ đồng của các nhà đầu tư, ngành điện đã có thêm lượng phụ tải tương đương với công suất của thủy điện Iali. Tuy nhiên, việc điện lực thỏa thuận đấu nối ồ ạt khiến nguồn cung điện dư gấp đôi so với nhu cầu phụ tải, dẫn đến tình trạng cắt sa thải lại đang gây lãng phí nguồn năng lượng sạch và lãng phí lớn nguồn lực của nhà đầu tư. Xét trong mối quan hệ thương mại, với tư cách là đơn vị độc quyền mua điện nhưng lại ký đấu nối quá nhiều dự án, khiến cung vượt xa cầu, thì rõ ràng EVN đang tạo ra một cuộc mua bán mà chỉ bản thân mình có lợi, đẩy bất lợi và bị động cho các nhà đầu tư, đưa họ vào thế sắm mặt với điện mặt trời. Vâng, như chúng ta vừa lắng nghe thì có thể thấy là người dân cũng như các nhà đầu tư họ cũng khá là hoang mang trước cái tình trạng thừa điện mặt trời ghi nhận tại Gia Lai. Vậy xin được hỏi bà Vũ Chi Mai ạ, bà có suy nghĩ như thế nào khi nghe cái phóng sự vừa rồi ạ?
Chắc hẳn quý vị cũng rất là buồn khi nghe đến câu chuyện này. Thực tế là khi nhà đầu tư vào đầu tư và bị cắt giảm công suất. Tuy nhiên là nếu như mà bị cắt giảm mà mỗi ngày mất 8 triệu thì tôi cũng đặt câu hỏi lớn là tại sao lại mất đến những 8 triệu. Tuy nhiên là cũng phải thừa nhận là cái việc thực hiện chính sách khuyến khích phát triển điện mặt trời của chính phủ tới nay thì cả nước đã có hơn 104.000 hệ thống điện mặt trời mái nhà với công suất lắp đặt là trên 9.500 MW peak, và các dự án điện mặt trời này thực sự đã góp phần tích cực và bổ sung lưới điện cho hệ thống điện. Từ năm như chúng ta cũng đã biết là 2020-2021 thì do ảnh hưởng của Covid cho nên dẫn đến cái nhu cầu tiêu thụ điện rất là thấp. Trong khi đó thì lượng điện phát lên lưới hệ thống lại tăng thêm nhờ có nguồn năng lượng tái tạo như là gió với mặt trời, đặc biệt vào khung trưa. Thì lúc này thì các dự án điện mặt trời mặt đất cũng là hơn 8 GB cộng với điện mặt trời mái nhà là 9.500 GB. Như vậy là cái công suất rất cao. Điều này thì dẫn tới cái nguy cơ công suất phát điện lên lưới là hệ vượt quá cái khả năng công suất phụ tải và ảnh hưởng tới an ninh an toàn của toàn hệ thống. Vì vậy EVN buộc phải tiết giảm công suất ở một số khu vực. Tuy nhiên là cái việc mà tiết giảm các nguồn điện thì được thực hiện theo thứ tự. Đầu tiên là các nhà máy thủy điện, tiếp đến là các nhà máy điện mà sử dụng điện nhiên liệu hóa thạch như là than, khí, dầu. Sau đó thì mới tới các dự án điện mặt trời, dự án năng lượng tái tạo mà có nguồn tích trữ, ví dụ như là sinh khối và rác. Và cuối cùng mới là điện mặt trời mái nhà. Và việc cắt giảm điện mặt trời mái nhà thực chất là chỉ ngắn hạn khi mà cung vượt cầu. Và điện mặt trời mái nhà như được nói sẽ được ưu tiên để phát triển lên lưới, và trong trường hợp phải tiết giảm thì đó là cái nguồn cuối cùng mà người ta sẽ phải dùng đến để tiết giảm. Hiện nay thì ngành công thương đã lý giải rất rõ việc buộc phải cắt giảm công suất điện mặt trời lên lưới là do lưới chưa phát triển kịp theo nguồn. Như chúng ta cũng biết thì nguồn khi mà phát triển thì cần đến 3 đến 4 năm để phát triển được, trong khi đó dự án lưới phát triển cần 3 đến 4 năm để hoàn thiện. Trong khi đó dự án nguồn như là dự án nhất là dự án điện mặt trời mái nhà chỉ cần có khi 6 tháng người ta đã phát triển được rồi. Cho nên là cái độ vênh này khiến cho buộc phải dẫn đến việc giảm công suất, và cái giảm công suất chỉ là trong thời gian ngắn hạn. Trong khi đó vòng đời của dự án là 25 năm, cho nên là chúng tôi cũng hy vọng là cái mất mát của các chủ đầu tư trong thời gian này là đau xót, tuy nhiên nó không phải là kéo dài ạ. Dạ vâng ạ, như bà Chi Mai vừa lý giải, cái nguyên nhân này cũng đã được Bộ Công Thương lý giải rất là nhiều lần, đó là do lưới điện chưa phát triển kịp với cả nguồn điện. Thế nhưng mà người ta cũng có ý kiến cho rằng là tựu chung lại thì vẫn cứ là do phát triển ồ ạt và thiếu quy hoạch trước đây và thiếu sự chuẩn bị về hạ tầng truyền tải thời gian qua. Thưa ông Jesus Lavigna, vậy thì ông có thể chia sẻ cái quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào ạ? Well, actually, it's true that the solar power curtailments is an issue that is happening in many. Thực tế là phương án cắt giảm công suất của điện mặt trời trong thời gian gần đây không chỉ xảy ra ở Việt Nam mà còn là tình trạng chung ở rất nhiều nước, đặc biệt là những nơi mà các trang trại điện mặt trời lại đặt ở khá xa so với khu vực có nhu cầu tiêu thụ điện. Trên thực tế, việc phát triển nguồn năng lượng mặt trời mái nhà nói riêng và năng lượng mặt trời nói chung, hay rộng hơn là chuyển dịch năng lượng, sẽ đòi hỏi chúng ta phải chuyển dịch ở tất cả các khâu trong hệ thống, từ hoạch định chính sách cho đến quản lý quy hoạch, đầu tư nguồn điện, lưới điện, cho đến quản lý vận hành hệ thống điện. Và việc này đòi hỏi chúng ta phải có một quan điểm, một tư duy toàn diện hơn rất nhiều. Tiếp theo, chúng ta cần phải hiểu rằng là một vài khâu có tốc độ chuyển dịch nhanh hơn những khâu còn lại và tất yếu sẽ dẫn đến tắc nghẽn lưới trong quá trình triển khai. Điển hình là vấn đề cắt giảm công suất như bà Chi Mai vừa nêu. Và kinh nghiệm quốc tế cho thấy là chúng ta có thể học hỏi từ rất nhiều quốc gia trên thế giới. Tuy nhiên, mỗi quốc gia thì đều phải chọn lọc từ những bất cập trong quá trình chuyển dịch của riêng mình và từ đó có những phương án điều chỉnh phù hợp. Đối với Việt Nam thì cảm nhận của tôi là nên cố gắng duy trì cân bằng tốc độ chuyển dịch của tất cả các yếu tố trên. Cho dù điều này có thể làm giảm một chút tốc độ phát triển năng lượng tái tạo trong ngắn hạn, nhưng sẽ giúp Việt Nam đạt được tốc độ chuyển dịch nhanh hơn trong trung hạn và dài hạn. Đặc biệt là khi chúng ta được hỗ trợ rất nhiều từ chính phủ thông qua cơ chế giá FIT. Nói chung là có thể đầu tư trong ngắn hạn sẽ bị hạn chế, tuy nhiên chúng ta sẽ có rất nhiều lợi thế về phát triển điện mặt trời. Vì vậy, nên theo tôi, việc khuyến khích phát triển điện mặt trời với một tầm nhìn và khung chính sách ổn định dài hạn sẽ giúp Việt Nam giải quyết được bài toán phức tạp chúng ta đang gặp phải trong giai đoạn hiện nay.
Qua ý kiến của hai vị khách mời có thể thấy là cái việc thừa điện mặt trời là cái thực tế cần phải ghi nhận, và cái việc điều chỉnh sẽ cần một cái giải pháp đồng bộ. Tuy nhiên mà để đưa ra cái biện pháp điều chỉnh đó thì chúng ta cần phải có một cái tư duy rộng hơn, toàn diện hơn và với một cái tầm nhìn nó dài hạn hơn, đúng không ạ? Vâng ạ, xin cảm ơn những cái chia sẻ của các vị khách mời. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình đối thoại trên kênh Thời sự VV1 Đài Tiếng nói Việt Nam, bàn về những vấn đề cần quan tâm trong phát triển điện mặt trời tại Việt Nam, cũng như những hỗ trợ của Liên minh châu Âu để điện mặt trời có thể phát triển bền vững, đóng góp vào cân bằng năng lượng quốc gia. Vâng, thưa quý vị thính giả, thưa các vị khách mời, trong quá trình thực hiện chương trình đối thoại hôm nay thì chúng tôi cũng có cơ hội được trao đổi với ông Giorgio Aliberti, là đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam, và ông Giorgio Aliberti cũng chia sẻ một số cái quan điểm về phát triển điện mặt trời tại Việt Nam, trong đó có mô hình điện áp mái. Mời quý vị thính giả và hai vị khách mời cùng theo dõi. Mô hình điện áp mái mang lại rất nhiều hiệu quả. Hệ thống này rất linh hoạt và có thể nhanh chóng thích nghi, bởi không cần có một khoảng đất rộng mà chỉ cần một nơi trên mái nhà để có thể lắp đặt được hệ thống. Ngoài ra thì chi phí lắp đặt cũng rẻ. Hệ thống này ở châu Âu thì khá phổ biến, và quan trọng hơn là các gia đình cũng có thể trở thành những nhà sản xuất điện. Tuy nhiên thì cũng cần lưu ý rằng là nếu phát triển nhanh sẽ có một số vấn đề phát sinh. Chúng ta cần cẩn thận về chất lượng, cần phải nâng cao khả năng kiểm soát và theo dõi sát sao để sớm nhận biết được nếu hệ thống không hoạt động tốt. Nhìn chung thì hệ thống này có chất lượng rất tốt, linh hoạt và có thể dễ dàng thích ứng. Vấn đề chủ yếu là nếu phát triển và lắp đặt hệ thống này quá nhanh thì dẫn đến khó kiểm soát. Vâng, như ý kiến của đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam Aliberti thì việc phát triển quá nhanh của điện mặt trời cũng có thể dẫn tới cái tình trạng là khó kiểm soát, và một trong những cái vấn đề dễ nhận thấy hiện nay đó là công suất của các hệ thống điện mặt trời đang vượt quá khả năng tiếp nhận của lưới điện. Và bên cạnh đó thì cái việc phát triển quá nhanh cũng có thể dẫn đến cái tình trạng là các hệ thống điện mặt trời được lắp đặt không đáp ứng tiêu chuẩn kỹ thuật. Vậy thì bà nghĩ sao về cái lo ngại này ạ, thưa bà Vũ Chi Mai? Vâng, với cái cơ chế được ban hành vào tháng 5 năm 2020 và chỉ có thời hạn đến tháng 12 năm 2020 thì các dự án, các chủ đầu tư đều phải chạy rất nhanh để có thể kịp tiến độ. Và cái việc khi mà họ chạy nhanh như thế, với tốc độ nhanh như thế thì chắc chắn là cái khâu kỹ thuật sẽ không khó mà có thể đáp ứng được. Khâu kỹ thuật này không chỉ là từ các cái thiết bị mà còn đến cả những cái việc lắp đặt nữa. Nhân công cũng không đủ để mà có thể đáp ứng lắp đặt một cái nhu cầu lớn như vậy. Một ngành mới vào một cái hệ thống điện đã vốn rất phức tạp rồi, cần phải có nhiều thời gian hơn nữa. Và cái việc mà rất nhiều các cái dự án vào mà không đáp ứng cái đủ tiêu chuẩn kỹ thuật, EVN là cái đơn vị chủ quản cũng không có đủ thời gian để có thể đi kiểm soát hết tất cả những cái hệ thống đó, thì cũng đòi hỏi cái tính tự giác của các nhà đầu tư. Và cũng nhìn thấy là bởi vì họ cũng nhìn thấy cái điểm yếu trong cái cơ chế này, cho nên cũng có rất nhiều cái sự lạm dụng trong thời gian vừa rồi, và cái việc này thì cần phải thời gian để fix, để củng cố. Và tôi nhìn thấy cái nỗ lực trong EVN rất nhiều để thực hiện cái việc này. Họ cũng huy động những cái đơn vị khác nhau để cùng chung tay giải quyết. Dạ vâng ạ. Xin cảm ơn bà. Thưa ông Jesus Lavigna, trong cái dự án hỗ trợ kỹ thuật ngành năng lượng Việt Nam EU, gọi tắt là EVEF, thuộc chương trình ESPSP thì có một cái hợp phần hỗ trợ chính phủ Việt Nam cải thiện khung chính sách, tăng cường năng lực và thúc đẩy chuyển giao công nghệ. Hiện nay thì cái quyết định số 13 năm 2020 của Việt Nam về cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời tại Việt Nam thì đã hết hạn từ tháng 12 năm ngoái, và hiện nay thì chúng ta đang chờ có một cái văn bản khác để thay thế. Vậy thì EU có hỗ trợ khuyến cáo như thế nào với Bộ Công Thương để cái văn bản mới vừa có thể khuyến khích nhưng mà vẫn có thể kiểm soát nguy cơ phát triển quá nóng của điện mặt trời mà ông Aliberti đã đề cập ạ? The European Union understands that the government needs and takes time to review the impact of. Chúng tôi cũng hiểu rằng là chính phủ Việt Nam vẫn cần rất nhiều thời gian để có thể là điều chỉnh cơ chế cũ trước khi xây dựng cơ chế mới để là hỗ trợ phát triển điện mặt trời tại Việt Nam. Và đặc biệt, việc xây dựng cơ chế giá FIT cũng cần rất nhiều thời gian để xây dựng. Trong quá trình chuẩn bị của chính phủ, cũng như là với sự hỗ trợ của chúng tôi, thì chúng tôi cần phải nghiên cứu kỹ những khía cạnh khác nhau như là quan điểm từ phía nhà đầu tư để làm sao cho những hỗ trợ của chúng tôi có thể đáp ứng được kỳ vọng của họ và đồng thời giúp cho họ xây dựng được một lộ trình cụ thể khi mà đầu tư vào những dự án mới liên quan đến điện mặt trời và năng lượng tái tạo tại Việt Nam.
Phía Liên minh châu Âu chúng tôi đã hỗ trợ rất nhiều cho phía Việt Nam để thực hiện những nghiên cứu và báo cáo liên quan đến quá trình thực hiện cơ chế giá FIT trong thời gian qua. Chúng tôi chắc chắn rằng những quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu cũng đã áp dụng các cơ chế khác nhau và họ đã có những bài học kinh nghiệm rất cụ thể cũng như là những điển hình thành công trong quá trình áp dụng này rồi. Chúng tôi sẵn sàng chia sẻ với phía Việt Nam để hỗ trợ chính phủ Việt Nam xây dựng và quyết định những cơ chế mới. Và để hỗ trợ cho phát triển điện mặt trời tại Việt Nam thì chúng tôi sẽ phải thu thập và phân tích nhiều nguồn dữ liệu khác nhau. Ví dụ như là nguồn thông tin từ phía các cơ quan chính phủ, nhà đầu tư, từ phía những đối tác và các nhà phát triển dự án khác. Và đặc biệt là chúng tôi phải quan tâm đến kỳ vọng và trải nghiệm từ phía người tiêu dùng nữa. But it's also the consumer, the final, the end consumers of the energy. Vâng ạ, như ông Jesus Lavigna thì vừa đưa ra cái khuyến cáo mang cái tính tổng thể đối với Việt Nam trong quá trình xây dựng cái chính sách về phát triển điện mặt trời. Thế nhưng có một cái vấn đề mang tính chi tiết hơn, đó là liên quan đến cái câu chuyện biểu giá điện. Nhất là khi mà gần đây có thông tin là cái biểu giá điện đang được đề xuất giảm tới 30%, khiến nhiều người khá là lo lắng băn khoăn đấy ạ. Vậy thì xin được hỏi bà Vũ Chi Mai ạ, cái câu chuyện về biểu giá điện mặt trời trong điều kiện như hiện nay thì chúng ta nên tiếp cận theo cái hướng như thế nào ạ? Vâng, ở nhiều nước trên thế giới thì chúng ta cũng biết là có điện mặt trời thì có 3 dạng: điện mặt trời mái nhà, điện mặt trời mặt đất và điện mặt trời nổi. Thế thì người ta sẽ có những cái cơ chế khác nhau cho các cái quy mô khác nhau. Ví dụ như quy mô của điện mặt trời mái nhà là quy mô nhỏ thì người ta sẽ dùng cơ chế FIT để nó dễ, nó đơn giản về mặt thủ tục hành chính. Còn những cái quy mô lớn thì người ta sẽ dùng cơ chế đấu thầu. Cơ chế đấu thầu cũng cần phải được xây dựng rất là kỹ lưỡng, thấu đáo để tránh những cái rủi ro tiếp theo. Còn liên quan đến cái việc mà giảm cái giá thành 30%, thì cái việc thứ nhất là cái việc phát triển rất là nóng của điện mặt trời trong thời gian vừa rồi do cơ chế FIT 2 đã được ban hành thì thấy là cái cơ chế đó rất hấp dẫn. Đồng thời nữa thì do cái phát triển boom của thị trường như vậy thì cái năng lực vận hành, quản lý, năng lực xây lắp của các chủ đầu tư cũng được tăng lên. Cái giá công nghệ vẫn tiếp tục giảm và vì vậy thì cái chi phí chắc chắn hoặc là cái mức FIT 3 chắc chắn nó sẽ giảm. Còn bao nhiêu 30% hay là 50% hay là 10% thì chúng ta chưa biết, cái đấy là chờ chính phủ quyết định. Nhưng mà giảm đấy là xu thế tất yếu và hợp lý. Một số nhà đầu tư thì họ vẫn cứ tiếp tục xây dựng phát triển dù chưa có cơ chế của chính phủ ban hành. Tôi thấy đấy là lỗi của nhà đầu tư, bởi vì nếu như khi chưa có cơ chế thì họ cũng chưa nên làm cái gì cả. Vâng. Vậy thì dự án EVEF thì có hỗ trợ cụ thể như thế nào trong cái quá trình xây dựng biểu giá điện mặt trời của Bộ Công Thương ạ, thưa bà Vũ Chi Mai? Chúng tôi năm 2018, từ 2018 đến 2020 thì chúng tôi có hỗ trợ Bộ Công Thương xây dựng cái biểu giá cho điện mặt trời mái nhà, điện mặt trời nổi, điện mặt trời mặt đất, và cụ thể chúng tôi đã phát triển 91 kịch bản khác nhau cho những cái quy mô công suất, cho cái địa điểm khác nhau và với những cái công nghệ khác nhau, công nghệ Trung Quốc hay là công nghệ châu Âu hay là mọi thứ. Và chúng tôi có đề xuất 2 cái đề xuất mà chúng tôi rất mong muốn chính phủ tiếp tục cân nhắc. Thứ nhất là chia giá cơ chế hỗ trợ theo vùng, bởi vì Việt Nam rất là dài, cái bức xạ từ miền Bắc, miền Trung và miền Nam rất khác nhau. Cái lưới điện của Việt Nam cũng phải chịu một cái áp lực rất lớn khi từ miền Bắc miền Nam hơn 2.000 cây số, và điện mặt trời mái nhà với cái ưu điểm là sản xuất tại chỗ, tiêu thụ tại chỗ nên được khuyến khích, và bởi vì miền Bắc cái bức xạ thấp hơn cho nên được khuyến khích với mức cao hơn để hấp dẫn nhà đầu tư và tránh giảm tác động lên cái lưới truyền tải phải chuyển từ miền Nam lên miền Bắc. Cái khuyến cáo thứ hai chúng tôi vẫn mong muốn được tiếp tục đề xuất, đấy là cái cơ chế FIT giảm dần một cách tự động, bởi vì chúng ta thấy cái thị trường khi mà nó đã vào rồi, một cái thị trường đã phát triển thì những cái chi phí cho nó để xây dựng một dự án giảm, đồng thời giá công nghệ vẫn tiếp tục giảm. Vì vậy cho nên là thay vì một cái cơ chế mà nó có dạng trong vòng 2 năm hoặc là chính phủ liên tục phải thay đổi, thì có một cơ chế tự động là cái FIT đấy sau 6 tháng hoặc là sau 1 năm nó sẽ giảm bao nhiêu phần trăm, 12%, 6% tùy thuộc vào cái việc tính toán và thị trường thực tế. Và hy vọng là những cái tư vấn này của dự án EVF thì sẽ được Bộ Công Thương tiếp nhận khi mà xây dựng cái ban hành cái chính sách mới mà rất nhiều người đang chờ đợi, đúng không ạ? Vâng, vậy thì xin hỏi một câu hỏi với bà, đó là về cái tư duy dài hạn thì như chúng ta đã nhắc đến rồi. Vậy thì về dài hạn chúng ta nên xác định cái vị trí của điện mặt trời trong phát triển dài hạn nó như thế nào trong ngành năng lượng nói chung để mà từ đó chúng ta đảm bảo được cái nhất quán trong chính sách ạ, thưa bà?
Vâng, cái chính sách, tại vì chúng ta thấy là cái điện mặt trời, nhất là điện mặt trời nổi hoặc là điện mặt trời mặt đất thì đòi hỏi một cái vốn khá là nhiều. Và nhà đầu tư cần thời gian đủ để cân nhắc cái việc đầu tư đó. Chính vì vậy cái chính sách cần phải đưa ra đúng hạn hoặc là kịp thời. Ví dụ nhà đầu tư cần 3 năm để xây dựng dự án thì chính sách cần phải có trước đó để người ta cân nhắc, người ta vào một cái công nghệ nào hoặc là thị trường nào. Và chính sách thì không phải là một cái công cụ cố định, nó cần phải phản ánh được cái thị trường như thế nào thì cái công cụ đó cần phải được điều chỉnh để nó khuyến khích thị trường phát triển hơn nữa. Nếu như mà nó phát triển quá mạnh trong thời gian vừa rồi thì chính sách cũng cần phải dừng lại để điều chỉnh làm sao để nó không thiệt hại đến các bên, nhà đầu tư cũng như nhà nước. Dạ vâng, xin cảm ơn ý kiến chia sẻ của bạn. Thưa ông Jesus Lavigna, vậy thì sau khi dự án EVF kết thúc thì Liên minh châu Âu có cái kế hoạch như thế nào để tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong phát triển điện mặt trời trong thời gian tới ạ? The European Union, now we are discussing with MOIT and we are finalizing the new. Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tập trung vào 3 trụ cột chính khi mà hỗ trợ cho Việt Nam. Thứ nhất là chúng tôi hiện tại đang trong giai đoạn thỏa thuận và đàm phán với phía Bộ Công Thương về xây dựng một danh mục mới. Chúng tôi đang chuẩn bị có gói đầu tư hỗ trợ cho Việt Nam lên đến 450 triệu euro và với gói hỗ trợ này, chúng tôi hướng đến 3 mục tiêu cụ thể. Thứ nhất là tăng cường hiệu quả sử dụng năng lượng. Thứ hai là tăng tỷ lệ tích hợp điện sản xuất từ năng lượng tái tạo vào hệ thống điện của Việt Nam. Và thứ ba là tăng cường củng cố hệ thống thông tin năng lượng của quốc gia. Mục tiêu của chúng tôi là hỗ trợ cho Việt Nam thực hiện những chỉ tiêu đã đề ra trong Quy hoạch điện 8. Trụ cột thứ hai mà chúng tôi đang hỗ trợ đó là tăng cường tiếp cận về mặt tài chính, về nguồn đầu tư, giúp huy động được các nhà đầu tư vào lắp đặt các hệ thống điện mặt trời, cũng như là điện mặt trời mái nhà. Việc những nhà đầu tư có thể tiếp cận tốt hơn với nguồn tài chính hoặc là tiếp cận của họ tốt hơn đối với các trang trại điện mặt trời sạch thì đó cũng sẽ là mục tiêu mà chúng tôi sẽ hỗ trợ trong thời gian sắp tới. Trụ cột thứ ba mà tôi cho rằng không chỉ Việt Nam mà các quốc gia khác cũng phải đối mặt và đang trong quá trình áp dụng đó là chuyển đổi số. Đây cũng là một trong những yêu cầu mà chúng ta bắt buộc phải thực hiện khi muốn tăng cường tiến tới chuyển dịch năng lượng trong tương lai. Vâng ạ, xin cảm ơn ông Jesus Lavigna đã chia sẻ những cái kế hoạch hỗ trợ của Liên minh châu Âu đối với Việt Nam trong phát triển điện mặt trời trong thời gian tới ạ. Vâng, thưa quý vị và các bạn, qua những trao đổi của các vị khách mời trong chương trình đối thoại hôm nay thì có thể thấy là điện mặt trời có tiềm năng phát triển rất lớn tại Việt Nam, góp phần đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia. Nhưng những gì diễn ra thời gian qua cũng cho thấy là cái việc xây dựng quy hoạch, chính sách cho phát triển điện mặt trời là rất quan trọng, tránh cái tình trạng phát triển ồ ạt gây nên nhiều hệ lụy như chúng ta đang thấy. Và trong quá trình xây dựng quy hoạch chính sách đó thì chúng ta sẽ cần tham khảo kinh nghiệm của các nước đi trước, cần tăng cường hợp tác với các đối tác quốc tế như là chương trình hỗ trợ chính sách lĩnh vực năng lượng nhằm tăng cường sự tiếp cận năng lượng bền vững tại các khu vực nông thôn, miền núi và hải đảo của Việt Nam và Liên minh châu Âu. Một lần nữa tôi xin trân trọng cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình hôm nay là ông Jesus Lavigna, Phó trưởng Ban Hợp tác Phát triển, Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam và bà Vũ Chi Mai, trưởng hợp phần năng lượng tái tạo, dự án hỗ trợ kỹ thuật ngành năng lượng Việt Nam EU EVF. Cảm ơn quý vị thính giả đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.